Xin chào mọi người, mình là Cà Rô. Trong video này, chúng mình hãy cùng khám phá về văn hóa Champa nhé. Champa là một quốc gia cổ từng tồn tại độc lập liên tục qua các thời kỳ từ năm 192 đến năm 1832, còn có tên gọi là Chiêm Thành. Cương vực của nước Champa lúc mở rộng nhất tương ứng với miền Trung của Việt Nam ngày nay, trải dài từ dãy núi Hoành Sơn, tỉnh Quảng Bình ở phía Bắc cho đến tỉnh Bình Thuận ở phía Nam, và từ Biển Đông cho đến tận miền núi phía Tây của nước Lào ngày nay. Vương quốc Champa được thành lập từ năm 192 với người dân có nguồn gốc từ gốc Mã Lai, Polynesia, di cư đến đất liền Đông Nam Á từ Borneo vào thời đại văn hóa Sa Huỳnh ở thế kỷ thứ 1 và thế kỷ thứ 2 trước công nguyên. Qua những đồ đất nung, đồ thủ công và đồ tùy táng đã phát hiện được cho thấy có một sự chuyển đổi liên tục từ những địa điểm khảo cổ như hang động Nia ở Sarawak, phía đông Malaysia. Theo sử liệu của Trung Quốc, quốc gia cổ Champa đã được biết đến đầu tiên với sự ra đời và tồn tại của vương triều Sinhapura, hay còn gọi là vương quốc Lâm Ấp, mà vị vua đầu tiên là Khu Liên. Bắt đầu từ năm 192 ở khu vực là Huế ngày nay. Sau cuộc khởi nghĩa của người dân địa phương chống lại nhà Hán, trong nhiều thế kỷ sau đó, quân đội Trung Quốc đã nhiều lần cố gắng chiếm lại khu vực này nhưng không thành công. Vào thế kỷ thứ tư, từ nước láng giềng Phù Nam ở phía Tây và phía Nam, Lâm Ấp nhanh chóng hấp thu nền văn minh Ấn Độ. Đây chính là giai đoạn mà người Cham đã bắt đầu có các văn bản mô tả trên đá bằng chữ tiếng Phạn và bằng chữ Cham. Họ cũng có bộ chữ cái hoàn chỉnh để ghi lại tiếng nói của người Cham. Vị vua đầu tiên được mô tả trong văn bia là Bahadra Varman, cai trị từ năm 349 đến năm 361 tại kinh đô Kandapupura thuộc Thừa Thiên Huế ngày nay. Tại thánh địa Mỹ Sơn, vua Bahadra Varman đã xây dựng nên ngôi đền thờ thần có tên là Bahadresvara, là sự kết hợp giữa tên của nhà vua và tên của thần Shiva, vị thần tối cao trong các vị thần của Ấn Độ giáo. Vào khoảng những năm 620, các vua Lâm Ấp đã cử nhiều sứ thần sang nhà Đường Trung Quốc để xin được làm nước phiên thuộc của Trung Quốc. Các tài liệu Trung Quốc ghi nhận cái chết của vị vua cuối cùng của Lâm Ấp là vào khoảng năm 756. Vào năm 757, trung tâm chính trị của Champa đã chuyển từ vùng Trà Kiệu xuống khu vực Panduranga và Kauthara với kinh đô là Virapura gần Phan Giang ngày nay, và thánh địa tôn giáo ở quanh quần thể đền tháp là tháp Ponaga ở Nha Trang, ngày nay nơi để thờ nữ thần đất Yanpo Naga. Năm 774, người Java đã phá hủy Kauthara, đốt đền thờ Ponaga và mang đi tượng nữ thần Shiva. Vua Champa là Satyavarman đã đuổi theo quân giặc và đánh bại chúng trong một trận thủy chiến. Năm 781, Satyavarman đã dựng lại bia tại Ponaga, tuyên bố đã chiến thắng và kiểm soát toàn bộ khu vực. Năm 875, vua Indravarman II đã xây dựng nên triều đại mới ở Indrapura, ở làng Đồng Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam ngày nay. Và đây được xem là thời kỳ thịnh vượng nhất của Vương quốc Champa, với việc trung tâm tôn giáo của người Cham chuyển từ Đồng Dương về Mỹ Sơn. Từ năm 1000 trở đi, các cuộc chiến tranh với Chân Lạp đã dẫn tới có hai giai đoạn Champa thuộc sự cai trị của người Khmer. Đó là các giai đoạn năm 1145 và đến năm 1149 và giai đoạn 1190 đến 1220. Vào năm 1307, khi quan hệ giữa Champa và Đại Việt tương đối tốt đẹp, vua Jaya Simhavarman III, vua Chế Mân, đã nhượng lại hai châu Ô và châu Lý ở phía Bắc cho Đại Việt làm của hồi môn để cưới công chúa Huyền Trân, nhà Trần. Sau sự kiện này, Champa chỉ còn lại lãnh thổ từ khu vực sông Thu Bồn trở vào.
Năm 1360, vua Chebongua, vị vua hùng mạnh nhất của người Chăm, hay còn gọi là Chế Bổng Nga, lên ngôi. Từ năm 1371 đến năm 1389, Chế Bổng Nga đã tổ chức nhiều cuộc tấn công ra Thăng Long, kinh đô của Đại Việt. Ông chết trong lần tấn công cuối cùng vào năm 1389 và ngụy tướng của ông là La Ngai đã phải rút về Vichaya để lên ngôi thay thế. Sau thời kỳ Chế Bổng Nga, đến lượt Champa liên tục bị các vương triều Đại Việt tấn công và bị mất dần lãnh thổ. Sau các cuộc tấn công vào năm 1402, 1446, 1471, vua Lê Thánh Tông chỉ huy tấn công vương quốc Champa, phá hủy kinh đô Vichaya. Vua Chăm là Trà Toàn bị bắt sống và chết trên đường về Thăng Long. Sau đó, vua Lê Thánh Tông đã sáp nhập các địa khu Amaravati và Vichaya và lập nên Thừa Tuyên, Quảng Nam. Theo sử Việt Nam, chính sau thất bại lớn này đã dẫn đến việc người Chăm lần đầu tiên di cư với số lượng lớn sang Campuchia và Malacca. Trải qua nhiều biến cố, đến năm 1611, chúa Nguyễn Hoàng đã cử một viên tướng người Chăm mà sử Việt gọi là Văn Phong đánh chiếm hai huyện Đồng Xuân và Tuy Hoa để lập ra phủ Phú Yên. Đến năm 1653, chúa Nguyễn Phúc Tần đã gửi một đoàn quân sang tấn công Champa, tiến đến sông Phan Giang, bắt vua Chăm là Ponaop đưa về Huế. Vậy là vào năm 1653, Kauthara hoàn toàn bị sáp nhập vào lãnh thổ của nước Đại Việt. Kauthara thất thủ, đền Ponaga ở Nha Trang lọt vào vòng kiểm soát của nhà Nguyễn. Sau khi vua Minh Mạng lên ngôi, ông phân bố lại hành chính, chia tỉnh Bình Thuận, trấn thành hai phủ Ninh Thuận và Hàm Thuận. Vua Minh Mạng đã hạn chế quyền lực của Hoàng gia Chăm. Đến năm 1822, Chánh trưởng, vị vua cuối cùng của Champa, rời kinh đô Bankana, lưu vong tại Campuchia. Năm 1832, người Chăm lại nổi dậy chống lại vua Minh Mạng, nhân có dịp cuộc khởi nghĩa của Lê Văn Khôi ở phía Nam, nhưng không thành công. Chính quyền tự trị hạn chế của người Chăm chấm dứt tồn tại vào năm 1832, khi Hoàng đế Minh Mạng đổi Thuận Thành thành phủ Ninh Thuận và đặt quan lại cai trị trực tiếp. Lịch sử Vương quốc Champa chính thức dừng lại ở đây. Trong suốt quá trình lịch sử tồn tại và phát triển của mình, Vương quốc Champa đã có đến 5 lần phải di rời thay đổi thủ đô, từ Kandapura đến Simhapura, đến Virapura, Indrapura, Vichaya và cuối cùng là Panduranga. Theo các tài liệu sử sách của Việt Nam và Trung Quốc ghi lại, thì Vương quốc Champa không phải là một quốc gia có thể chế chính trị trung ương tập quyền, mà là một dạng nhà nước liên bang gồm tộc người Chăm theo đạo Bà La Môn, Phật giáo và Hồi giáo chiếm đa số, và một số tộc người nhỏ hơn ở vùng núi Đề Ga Tây Nguyên. Về văn hóa thì văn hóa Ấn Độ, Campuchia và Java đều có ảnh hưởng đến văn hóa Champa. Từ thế kỷ thứ 4, Vương quốc Phù Nam ở Campuchia và miền Nam Việt Nam ngày nay đã truyền bá văn minh Ấn Độ vào xã hội Chăm. Tiếng Phạn trở thành ngôn ngữ học thuật và Ấn giáo, đặc biệt là Siva giáo, trở thành quốc giáo của Vương quốc Champa. Từ thế kỷ thứ 10, các thương nhân Ả Rập đã mang tôn giáo và văn hóa đạo Hồi vào khu vực. Champa có vai trò trung chuyển quan trọng trên con đường hồ tiêu từ vịnh Persic tới miền Nam Trung Quốc, và sau này là con đường thương mại trên biển của người Ả Rập, xuất phát từ bán đảo Đông Dương, nơi xuất khẩu trầm hương. Mặc dù giữa Champa và đế quốc Khmer luôn có chiến tranh, nhưng thương mại và văn hóa vẫn được giao lưu về cả hai phía. Champa còn có quan hệ thương mại và văn hóa với các đế quốc hùng mạnh trên biển như Srivijaya và sau này với Majapahit trên bán đảo Mã Lai. Về tôn giáo và tín ngưỡng thì trước khi bị vua Lê Thánh Tông chinh phục vào năm 1311, tôn giáo chính của người Chăm là Ấn Độ giáo, và nền văn hóa Champa cũng chịu ảnh hưởng sâu sắc của văn minh Ấn Độ. Ấn Độ giáo ở Champa chủ yếu là Siva giáo, tức là đạo thờ thần Siva, và có ảnh hưởng đến các tôn giáo bản địa như thờ nữ thần đất Ganpo Naga
Biểu tượng chính của tôn giáo Shiva của người Chăm là linh vật Linga, Mukhalinga, Chatalinga. Cùng với nền điêu khắc của người Khmer và người Java, nền điêu khắc của Champa là một trong 3 nền điêu khắc chịu ảnh hưởng của Ấn Độ giáo đạt tới tầm cỡ thế giới. Về mặt xã hội, Vương quốc Champa theo chế độ mẫu hệ. Căn cứ vào các bia khảo cổ di tích của người Chăm, tới nay người ta xác định được khoảng 10 triều đại với gần 100 vị vua Champa. Về kinh tế, qua các công trình nghiên cứu lịch sử, người ta phát hiện ra rằng nền kinh tế Champa ngày xưa chủ yếu dựa vào các hoạt động nông nghiệp, sản xuất đồ thủ công và thương mại. Các dấu vết còn lại ở miền Trung Việt Nam của những hệ thống thủy lợi phức tạp và những giống lúa có chất lượng cao đặc trưng riêng của miền Trung được xem là những bằng chứng của một nền kinh tế nông nghiệp trồng lúa nước đã phát triển rất cao. Từ thế kỷ thứ 10, các cảng của Vương quốc Champa đã được biết đến như những thương cảng quan trọng trên Biển Đông. Nằm trên hành trình thương mại đường biển giữa phương Đông và phương Tây, vẫn được gọi là con đường tơ lụa trên biển. Các sản phẩm sản xuất của Champa là sản phẩm đồ thủ công như các đồ gốm sứ, đất nung và cả các sản phẩm khai thác miền rừng như sừng tê, ngà voi và đặc biệt là trầm hương, tổ yến, vân vân. Về di sản, rất nhiều tháp cổ của người Chăm vẫn còn ở miền Trung Việt Nam. Một điển hình về kiến trúc là Thánh điện Mỹ Sơn ở Hội An, nơi đã từng bị bom Mỹ phá hủy nặng nề trong chiến tranh, nhưng đã dần dần được phục chế lại sau chiến tranh từ thập niên năm 1980. Tháp Chăm là tên gọi thông dụng trong tiếng Việt, dùng để chỉ kiến trúc đền tháp Champa. Những quần thể thuộc kiến trúc tôn giáo tín ngưỡng Hindu và Phật giáo của dân tộc Chăm sinh sống ở các tỉnh duyên hải Nam Trung Bộ Việt Nam ngày nay. Phần lớn các tháp Chăm là một khối kiến trúc xây dựng bằng gạch nung màu đỏ sẫm, lấy từ đất ở địa phương. Phía trên được mở rộng và gọt vun thành hình bông hoa. Mặt bằng tháp đa số là hình vuông, có không gian bên trong chật hẹp, thường có cửa duy nhất mở về hướng đông, hướng mặt trời mọc. Trần của tháp được cấu tạo vòm cuốn. Trong lòng tháp đặt một bệ thờ thần bằng đá. Trong các loại hình di tích kiến trúc cổ ở Việt Nam thì kiến trúc đền tháp Champa giữ một vị trí hết sức đặc biệt. Không chỉ là một loại hình kiến trúc tôn giáo, một di sản có giá trị để góp phần tìm hiểu văn hóa Champa trong lịch sử, mà tính thẩm mỹ trong điêu khắc trên mỗi công trình đền đài Champa hiện còn thu hút rất nhiều thế hệ học giả hơn một thế kỷ quan tâm nghiên cứu. Dọc miền Trung Việt Nam được ước tính có khoảng 50 tòa đền tháp Chăm. Những ngôi tháp mới nhất cũng đã có tuổi đời dao động khoảng 500 đến 600 năm. Đặc biệt có những ngôi tháp mang niên đại tới hàng nghìn năm. Đây là sản phẩm kiến trúc tôn giáo tín ngưỡng của dân tộc Chăm. Theo tiếng Champa, những đền tháp được gọi là Kalan hay còn gọi là lăng, là nơi các vị vua vương quốc Champa xây dựng để thờ phụng thần linh. Những vị thần được thờ cúng tại đây có thể là thần Shiva hoặc thần Ganesha. Nhóm đền tháp Champa được chia bố cục theo hai dạng. Loại mang bố cục bộ ba song hành, kiến trúc có 3 Kalan. Tiêu biểu là những quần thể tháp như tháp Chiên Đàn, Khương Mỹ, Dương Long. Quần thể dạng này có phần kiến trúc chủ thể gồm 3 ngôi đền, tháp đứng song song hàng theo trục Bắc Nam, cùng quay mặt về hướng đông, hướng mọc của mặt trời. Loại bố cục thứ hai là loại có một tháp trung tâm, có thể kể đến tiêu biểu như một loạt nhóm đền tháp trong quần thể Thánh điện Mỹ Sơn, Poklong, Garai, Ponaga, vân vân. Trong đó tháp trung tâm là nơi thờ thần Shiva. Ngoại trừ một vài nhóm đền tháp như tháp Bằng An, tháp Hưng Thạnh mang đặc điểm kiến trúc phong cách Bắc Ấn, thì những tháp còn lại ở Việt Nam đa phần đều mang phong cách Nam Ấn. Chạy dọc từ Thừa Thiên Huế vào đến Bình Thuận có rất nhiều nhóm tháp. Tiêu biểu như nhóm tháp Liễu Cốc có từ thế kỷ thứ 13 tại Thừa Thiên Huế, nhóm tháp Mỹ Khánh
được xây dựng vào thế kỷ thứ 8 tại Thừa Thiên Huế, còn gọi là tháp Phú Diên, được xếp hạng là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia. Năm 2001, nhóm tháp này xác lập kỷ lục thế giới với tiêu chí tháp trăm cổ bằng gạch chìm sâu dưới cồn cát ven biển, được khai quật và bảo tồn đầu tiên trên thế giới vào năm 2022. Nhóm tháp Bằng An được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 9, đầu thế kỷ thứ 10 tại Quảng Nam, là nơi thờ thần Siva. Đây là ngôi tháp duy nhất có hình bát giác còn tồn tại đến ngày nay. Theo các nhà nghiên cứu thì tháp Bằng An được xây dựng vào khoảng năm 875 dựa vào hai pho tượng Gacha Simha bằng sa thạch đặt ở trước tháp theo phong cách chánh lộ, thì đã xác định niên đại muộn hơn vào khoảng thế kỷ thứ 9. Tiếp đến là nhóm tháp Mỹ Sơn tầm cuối thế kỷ thứ 4 đến thế kỷ thứ 13 tại tỉnh Quảng Nam. Đây là quần thể kiến trúc nổi tiếng nhất của người Champa ở Việt Nam. Năm 1979, Mỹ Sơn được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật, đồng thời là di sản thế giới. Đây là một quần thể với hơn 70 ngôi đền tháp mang nhiều phong cách kiến trúc, điêu khắc tiêu biểu cho từng giai đoạn lịch sử của Vương quốc Champa. Hầu hết các công trình kiến trúc, các tác phẩm điêu khắc tại Mỹ Sơn đều chịu ảnh hưởng của Ấn Độ giáo. Đến năm 1975, Mỹ Sơn chỉ còn lại 32 công trình do bị phá hủy nặng nề bởi chiến tranh. Trong số 32 công trình này thì khoảng 20 công trình còn giữ lại được dáng vẻ ban đầu. Công trình lớn nhất là tháp A1 cao 24 m với 6 tháp phụ xung quanh, được đánh giá là kiệt tác của kiến trúc Champa. Tiếp đến là nhóm tháp Chiên Đàn, được hình thành vào cuối thế kỷ thứ 11, đầu thế kỷ thứ 12 tại tỉnh Quảng Nam. Nhóm tháp này là nơi phát hiện nhiều hiện vật trang trí, điêu khắc có giá trị nghệ thuật, đặc biệt là các bệ thờ Yoni và các bức tượng người, động vật, tượng rắn Naga, tượng ngỗng thần Hamsa, chim thần Garuda, voi thần Gacha Simha, được thể hiện theo phong cách chánh lộ. Tại Quảng Nam còn có nhóm tháp Khương Mỹ, hình thành vào cuối thế kỷ thứ 9, đầu thế kỷ thứ 10, là khu vực tháp thờ thần Vishnu. Theo nhà khảo cổ học Pháp, nhóm tháp Khương Mỹ được xem là nhóm tháp đầu tiên kiến trúc Champa xuất hiện ở Khương Mỹ. Một số mô típ trang trí của nghệ thuật người Khmer. Tại tỉnh Bình Định thì có nhóm tháp Cánh Tiên, là có nhóm tháp được hình thành vào thế kỷ thứ 12. Tháp Cánh Tiên được xem là loại hình kiến trúc phổ biến của văn hóa Champa. Khác với nhiều tháp Chăm khác, sự trang trí của tháp Cánh Tiên được đánh giá là cầu kỳ hơn nhiều. Có nhiều ý kiến cho rằng ngôi tháp này là do vua Chế Mân xây dựng dành tặng cho Hoàng hậu Huyền Trân. Tại tỉnh Bình Định thì có nhóm tháp Phú Lốc, cuối thế kỷ thứ 11, đầu thế kỷ thứ 12. Còn có tên gọi là tháp Phước Lộc. So với tháp Cánh Tiên thì trang trí trên tháp Phú Lốc có phần đơn giản hơn. Mái tháp 3 tầng ngăn cách với phần thân bởi một diềm đá không trang trí. Phần mái của tháp Phú Lốc không được nguyên vẹn, có thể những dấu tích của phần mái nằm trên một quả đồi cách không xa tháp Phú Lốc, là nền móng của 3 khối tháp đã bị sập đổ với gạch đá đổ xuống đất chất thành gò. Tại Bình Định có rất nhiều nhóm tháp, và một trong những nhóm tháp tiêu biểu là nhóm tháp Bánh Ít, cuối thế kỷ thứ 11, đầu thế kỷ thứ 12, thờ tượng thần Siva. Tháp Bánh Ít còn được gọi là tháp bạc. Quần thể tháp Bánh Ít có 4 tháp, gồm đền thờ chính Kalan, tháp cổng Gopura, tháp hỏa Kosaha và tháp bia Posa. Căn cứ vào các phế tích còn lại, các nhà nghiên cứu cho rằng số lượng kiến trúc tại đây còn nhiều hơn, tạo nên một trung tâm tôn giáo hoàn chỉnh với nhiều loại hình kiến trúc khác nhau. Cũng ở Bình Định còn có nhóm tháp Thủ Thiện, hình thành từ thế kỷ thứ 12 hoặc thế kỷ thứ 13. Tháp Dương Long
được hình thành vào cuối thế kỷ thứ 12, hay còn gọi là tháp Ngà. Cụm tháp này gồm 3 tháp, phần thân của các tháp được xây bằng gạch. Các góc được ghép bởi những tảng đá lớn chạm trổ. Tính quy mô của nhóm tháp Dương Long không chỉ thể hiện ở chiều cao mà còn ở lối kiến trúc độc đáo. Tháp giữa cao 42 m là tháp cao nhất trong các tháp Chăm còn lại ở Việt Nam. Tháp Dương Long được đánh giá là một trong những tháp Chăm Ba đẹp nhất Việt Nam. Cũng tại Bình Định còn có tháp Bình Lâm được hình thành thế kỷ thứ 12, là một ngôi tháp tương đối đặc biệt ở Bình Định vì sự khác biệt về vị trí, khi mà các tháp khác thì nằm trên đồi cao, còn tháp Bình Lâm thì nằm ngay trên đồng bằng. Bình Định còn có tháp Đôi được hình thành vào thế kỷ thứ 12, thờ Linga và Yoni. Cả hai ngôi tháp đều không phải là tháp vuông truyền thống mà gồm hai phần chính, khối thân vuông và phần đỉnh hình tháp mặt cong. Các góc tháp hiện lên những tượng chim thành Garuda. Kiến trúc của tháp Đôi chịu ảnh hưởng của nghệ thuật Ấn Độ giáo. Đi vào Phú Yên thì có nhóm tháp Nhạn cuối thế kỷ thứ 11, đầu thế kỷ thứ 12. Tuy là được xây dựng từ cuối thế kỷ thứ 11, nhưng có truyền thuyết kể rằng việc tòa tháp được xây dựng có liên quan đến cuộc giao tranh của Lương Văn Chánh với quân Chăm chiêm thành trong thời kỳ chiến tranh Đông Dương năm 1945-1954. Thực dân Pháp khi tiến vào Việt Nam đã nã pháo làm cho đỉnh tháp và 3 góc tháp bị sụp đổ. Do bị tổn hại đáng kể trong chiến tranh, vào cuối năm 1960, dưới chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, tỉnh Phú Yên đã phải tu bổ tháp. Tháp Nhạn được xem là công trình kiến trúc nghệ thuật có giá trị lịch sử cao của người Chăm. Tại tỉnh Khánh Hòa thì có nhóm tháp Ponaga được hình thành vào giữa thế kỷ thứ 8 đến thế kỷ thứ 13. Tháp thờ nữ thần Ponaga, Thiên Y Thánh Mẫu cùng hai người con của bà là ông Nam Hải, Skada, Ganesha. Khu di tích tháp Ponaga là quần thể công trình kiến trúc nghệ thuật độc đáo của Vương quốc Champa cổ. Nơi đây còn là trung tâm tôn giáo thờ nữ thần Ponaga. Sau này còn là nơi thờ Thiên Y Thánh Mẫu của cộng đồng cư dân khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên. Cụm di tích Ponaga có 6 ngôi tháp, nhưng hiện tại chỉ còn 4 ngôi tháp là tương đối hoàn chỉnh. Nhóm tháp tiếp theo là nhóm tháp Hòa Lai tại Ninh Thuận, được hình thành vào thế kỷ thứ 9. Ban đầu cụm tháp Hòa Lai có 3 tháp là tháp Bắc, tháp Giữa và tháp Nam, một bờ thành và lò gạch. Tuy nhiên, tháp Giữa xây dựng dở dang nên hiện nay chỉ còn nền tháp. Cụm tháp Hòa Lai là một quần thể rất có giá trị về kiến trúc và điêu khắc của người Chăm. Do đó được đặt tên mở đầu cho một phong trào kiến trúc Chăm là phong cách Hòa Lai. Ngoài ra ở Ninh Thuận còn có khá nhiều nhóm tháp Chăm từ thế kỷ thứ 13, như nhóm tháp Pokong Garai. Pokong Garai là một quần thể gồm 3 tháp, gồm tháp thờ chính, tháp vua, tháp cổng ở phía đông và tháp thần lửa hơi hướng về phía nam, có mái hình thuyền. Đây là cụm tháp còn nguyên vẹn về cả công trình kiến trúc lẫn việc tổ chức thờ phụng của người Chăm. Theo các tài liệu được ghi lại tháp, chính tại vị trí này vào năm 1050, hai vị hoàng thân anh em tên là Yuva Jacha và Deva Jacha, sau khi chiến thắng cuộc nổi dậy của người dân xứ Panduranga, đã cho dựng một linga và một cột chiến thắng. Cũng tại Ninh Thuận còn có tháp Porome thế kỷ thứ 17, là cụm tháp cuối cùng được xây dựng bởi nền văn hóa Vương quốc Champa, được coi là cột mốc của sự trấn hưng Ấn Độ giáo. Trong quá khứ, tháp Porome là một cụm tháp gồm tháp chính, tháp lửa và tháp cổng, nhưng tới thế kỷ 21 chỉ còn tồn tại lại tháp chính và một phần tháp lửa. Cuộc khai quật khảo cổ học những hố xung quanh quần thể vào thế kỷ 21 cũng cho thấy vết tích xuất hiện của một hố nước thiêng mang tên Somasutra.
Tiếp tục cuộc hành trình khám phá các đền tháp Chăm trên dải đất dọc miền Nam Trung Bộ. Chúng ta đến với Bình Thuận, nơi có nhóm tháp Podam được hình thành vào cuối thế kỷ thứ 8, đầu thế kỷ thứ 9. Nhóm tháp Podam còn có tên gọi là Po Tầm, là một trong những phong cách kiến trúc nghệ thuật sớm của Vương quốc Champa. Nhóm tháp này gồm có 6 tháp, tuy nhiên hiện nay chỉ còn lại 3 tháp tương đối nguyên vẹn, còn 3 tháp khác đã bị sụp đổ. Nhóm tháp Podam là nơi người Chăm thực hiện những nghi lễ tôn giáo quan trọng, trong đó có lễ hội lớn nhất của người Chăm. Quần thể di tích này đã phải trùng tu sau khi bị yếu tố thời tiết bào mòn, làm rơi rụng gạch dây tháp khiến cho phần liên kết còn lại rất yếu và có thể sụp đổ. Cũng tại Bình Thuận còn có nhóm tháp Posa Inu được hình thành vào cuối thế kỷ thứ 8, đầu thế kỷ thứ 9. Ban đầu, người Champa xây dựng nhóm tháp Posa Inu để thờ thần Siva, nhưng đến thế kỷ thứ 15, người Champa tiếp tục xây dựng một số đền thờ dạng kiến trúc đơn giản để thờ công chúa Posa Inu. Do được xây dựng từ những viên gạch đỏ liên kết với nhau rất chắc chắn bởi một loại chất kết dính đặc biệt, nên có nhiều giả thuyết cho rằng nhựa thực vật đã được sử dụng trong quá trình xây dựng tháp Posa Inu. Tiếp tục hành trình vào đến Đắk Lắk, nơi có nhóm tháp Yang Praong từ thế kỷ thứ 13, còn được gọi là tháp tràm rừng xanh, là ngôi tháp duy nhất được tìm thấy ở khu vực Tây Nguyên. Tương truyền tháp này là một ngôi mộ của người đứng đầu làng Chăm. Ngày xưa, Yang Praong được công nhận là di tích văn hóa kiến trúc quốc gia vào năm 1991. Ngoài ra, trên khắp các dải đất miền Trung Nam Bộ của Việt Nam còn có rất nhiều nhóm tháp phế tích như di chỉ tháp Phong Lệ thế kỷ thứ 10 tại Đà Nẵng, di chỉ tháp Cẩm Mít trước thế kỷ thứ 13 tại Đà Nẵng, di chỉ tháp Mẫm ở Quảng Nam, di chỉ tháp Đồng Dương thế kỷ thứ 9 ở Quảng Nam, di chỉ tháp Trà Kiệu cuối thế kỷ thứ 1, đầu thế kỷ thứ 2 tại Quảng Nam, và di chỉ tháp Chánh Lộ từ thế kỷ thứ 10 đến thế kỷ thứ 11 tại Quảng Ngãi. Di chỉ tháp này giờ chỉ còn là phế tích. Qua nhiều đợt tiến hành khảo cổ học, các nhà nghiên cứu tại Việt Nam đã phát hiện được gần 400 hiện vật với nhiều chất liệu như đồ đá, đồ gốm sứ, thạch anh, vàng, vân vân. Đặc biệt, trong phần lõi di chỉ tháp Phong Lệ ở Đà Nẵng, các nhà khoa học còn phát hiện sự tồn tại của một hố thiêng có diện tích lớn, bố cục, được cho là hoàn toàn khác lạ với các di tích Champa đã được phát hiện. Trong các di chỉ phế tích thì còn có di chỉ tháp Trà Kiệu, một quần thể bao gồm thành được xây bằng gạch và toàn bộ diện tích bên trong lòng thành. Đây từng là một vùng văn hóa Champa cổ quan trọng và là thủ đô đầu tiên của nước Lâm Ấp. Còn tại di chỉ tháp Chánh Lộ thuộc tỉnh Quảng Ngãi thì nhóm tháp Chánh Lộ tọa lạc tại khu vực hiện nay là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi. Đây là nhóm tháp Chăm cổ quy mô lớn nhất từng được biết đến ở vùng phía nam châu Amaravati của Vương quốc Champa. Tuy nhiên tới nay đã hư hại sụp đổ theo thời gian và hoàn toàn không còn vết tích. Trong chuyến đi dọc miền Trung Việt Nam lần này, mình đã rất hứng thú với di sản văn hóa Champa. Tháp Champa là loại hình kiến trúc tôn giáo duy nhất còn lại cho đến ngày nay. Gần 900 năm từ cuối thế kỷ thứ 7 đến nửa đầu thế kỷ thứ 17, người Champa đã xây dựng nên một nền kiến trúc điêu khắc với hàng trăm đền tháp, xuất hiện ở khắp nơi trên địa bàn cư trú của người Chăm trong lịch sử. Kiến trúc đền tháp Champa là một loại hình kiến trúc tôn giáo, một di sản có nhiều giá trị để góp phần tìm hiểu về nền văn hóa Champa trong lịch sử. Nếu bạn là người đam mê lịch sử, du lịch và hứng thú với hành trình khám phá của mình, hãy đăng ký kênh để cùng cá Rô bé con trải nghiệm và khám phá trong những hành trình tiếp theo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn. Những mẫu hoa văn thay đoạn nghệ thuật tại Mỹ Sơn.
Quá trình phát triển của Mỹ Sơn còn cho thấy sự tương hoán nghệ thuật liên vùng với các vương quốc lân cận là các nền nghệ thuật Khmer, Campuchia, Dvaravati, Thái Lan và Java, Indonesia. Phật viện Đồng Dương Indrapura cuối thế kỷ nghệ thuật của Đồng Dương đã ảnh hưởng trực tiếp đến giai đoạn chín mùi của kiến trúc Mỹ Sơn trong các thế kỷ 10. Ngoài ra, những nhóm tháp Khương Mỹ, Chiên Đàn, Bằng An cùng với Mỹ Sơn đã tạo nên một cảnh quan kiến trúc ấn